trong sách Phúc Âm Răng. Tôi muốn quay lại một chút để nói về cái phần cái câu hỏi về gia phổ đó. When we talk to people who do not know Christ, they will often ask us questions about things in the Gospels. Khi chúng ta nói chuyện với những người chưa tin Chúa, những người không biết Chúa đó, thì họ cũng hay đặt cho chúng ta những câu hỏi về những điều có chép ở trong các sách Phúc Âm. I think it's important that we really help them to understand that, yes, there may be some little things where the Gospels differ from one another, and maybe sometimes we have good explanations for them, maybe sometimes we don't, but there are lots of things upon which the Gospels agree. Vâng, và tuy nhiên có lẽ tôi nghĩ rằng là cái điều mà chúng ta cần phải nhấn mạnh với họ là đúng, công nhận là có một số những điều nhỏ mà có cái sự khác biệt giữa các sách Phúc Âm khác nhau. Và đôi khi thì chúng ta có lời giải thích cho những sự khác biệt đó, đôi khi thì chúng ta cũng chưa có lời giải thích. Tuy nhiên cái điều mà chúng ta cần nhấn mạnh là có rất nhiều sự đồng thuận giữa các sách Phúc Âm với nhau. All of the Gospels tell us that Jesus lived a good and holy life. Tất cả các sách Phúc Âm đều cho chúng ta biết rằng Chúa Giêsu là đấng đã sống một cuộc sống tốt lành, một cuộc sống thánh thiện. All of the Gospels tell us that Jesus was crucified, even though he didn't do anything wrong. Và tất cả các sách Phúc Âm đều cho chúng ta biết rằng Chúa Giêsu đã bị đóng đinh, mặc dù Ngài không có làm một điều gì sai trái. And all of the Gospels tell us that God raised Jesus from the dead. Và tất cả các sách Phúc Âm đều nói với chúng ta rằng Đức Chúa Trời đã làm cho Chúa Giêsu sống lại từ trong kẻ chết. And if God raised Jesus from the dead, then we have to take seriously what this Jesus has to say to us. Và nếu như Đức Chúa Trời đã làm cho Chúa Giêsu sống lại từ trong kẻ chết, thì chúng ta phải có thái độ rất là nghiêm túc với những gì mà Chúa Giêsu ấy nói với chúng ta. These are the things we need to focus people's attention on whenever we're sharing with them about Jesus. Đó là những cái điều mà tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải lưu tâm cái sự chú ý của họ khi mà chúng ta có cơ hội để chia sẻ tin lành với họ. It may not answer all their questions, but it will get them looking at and thinking about the right things. Có thể nó không cho họ, cái điều đó không cho họ tất cả những cái câu trả lời, nhưng mà nó sẽ khiến cho họ suy nghĩ về những điều đúng, những điều cần phải suy nghĩ. Okay, let's turn our attention to when the Gospel of John was written. Vâng, còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp với sách Phúc Âm Răng, và chúng ta sẽ nói về cái câu hỏi là sách Phúc Âm Răng được viết vào thời điểm nào? Some scholars used to think that it was written in the late 2nd century, perhaps 150 years after Jesus died. Một số học giả đã có thời nghĩ rằng là sách Phúc Âm này được viết vào cuối thế kỷ thứ hai, tức là thậm chí là khoảng 150 năm sau khi Chúa Giêsu đã sau cái chết của Chúa Giêsu. No one does this anymore. Bây giờ thì không còn ai nghĩ như vậy nữa. In fact, there's fairly universal agreement that John's Gospel dates from between 85 and 95 AD. Và bây giờ có một cái sự đồng thuận rất là lớn rằng là sách Phúc Âm Răng được viết vào khoảng từ những năm 85 đến năm 95 sau công nguyên. This makes John's Gospel one of the last books written in the New Testament. Vâng, và cái đó khiến cho sách Phúc Âm Răng là một trong những sách cuối cùng được viết ở trong của Tân Ước. While some have seen this late date as evidence that the Gospel could not have been written by John the Apostle and could not have been historically accurate, this need not be the case. Vâng, và có một số người cho rằng cái thời điểm viết muộn này là bằng chứng của việc sứ đồ Răng không phải là người viết sách này, và sách này không có cái độ chính xác về mặt lịch sử, nhưng mà không nhất thiết như vậy. It is entirely possible that the fourth Gospel could have been written by an eyewitness. Hoàn toàn có thể là sách Phúc Âm này là sách được viết bởi một nhân chứng, bởi một người được tận mắt chứng kiến. Although average life expectancies in the ancient world were relatively short, it was not unheard of for someone to live a relatively healthy life into their 80s. Yeah. Mặc dù là cái tuổi thọ trung bình của người ta ở trong thế giới cổ thì cũng tương đối ngắn.
Nhưng mà cũng không phải là không được nghe thấy có những cái người mà sống khỏe mạnh đến những năm đến 80 tuổi. One example of this can be seen in the second century bishop Polycarp, who was executed for his faith at the age of 87. Ví dụ như có một trong những cái giám mục của thế kỷ thứ hai tên là Polycarp, ông đã bị tử đạo, đã bị hành hình là vào năm khi mà ông 78 tuổi. 87. Furthermore, the time between Jesus' death and the writing of the fourth gospel has given both John and his community an opportunity to think about the significance of what Jesus accomplished. Hơn nữa, cái khoảng thời gian giữa cái thời điểm mà Chúa Giêsu bị chết với lại cái thời điểm viết sách Phúc âm thứ tư này cho cả Răng lẫn cộng đồng của ông đủ thời gian hay là có thời gian để suy nghĩ về ý nghĩa của tất cả những gì mà Chúa Giêsu đã làm. Scholars mostly agree that the gospel was written in Ephesus. Các học giả đa số đều đồng ý rằng sách Phúc âm này được viết tại thành Ephesos. The question of who the gospel was written for is bound up in the question of why it was written. Còn cái câu hỏi là sách Phúc âm này được viết cho ai á, nó có liên hệ mật thiết với cái câu hỏi là vì sao sách Phúc âm này được viết ra. John says that his purpose for writing was that you may believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing in him you may have life in his name. Giăng nói rằng mục đích của việc ông viết sách này là để anh em tin rằng Đức Chúa Giêsu là Đấng Messiah, là con của Đức Chúa Trời, và bởi đức tin ấy mà anh em có được sự sống đời đời trong danh của Ngài. And that's from John chapter 20 verse 31. Trong Giăng chương 20 câu 31 có nói như vậy. This statement of purpose might lead one to believe that John wrote his gospel to convince non-believers to put their faith in Jesus. Và cái tuyên bố về mục đích như vậy có thể dẫn chúng ta đến cái niềm tin rằng Giăng viết sách Phúc âm này để thuyết phục những người chưa tin, để họ đặt lòng tin vào Đấng Christ. However, most scholars do not believe that this is the case. Tuy nhiên đa số các học giả thì không tin là như vậy. They see the highly developed Christology, the intricate use of symbolism, and the material related to the church and its apostles as evidence that it was written to believers. Họ thấy rằng là thần học về Đấng Christ được phát triển rất là cao trong sách Phúc âm này. Rồi việc sử dụng các cái biểu tượng cũng như là các cái tư liệu liên quan đến hội thánh và các sứ đồ của hội thánh là bằng chứng để cho thấy rằng sách Phúc âm này là sách được viết cho các tín đồ. John's intent was to reaffirm his congregation's commitment to Jesus and to connect their understanding of Jesus with their practice of Christian community. Và như vậy thì cái ý định của Giăng khi viết sách Phúc âm này là để tái củng cố cái sự cam kết, cái lòng cam kết của hội chúng của ông với Chúa Giêsu, cũng như là kết nối cái sự hiểu biết của họ về Chúa Giêsu với thực hành trong cộng đồng Cơ đốc của họ. Now let's turn our attention to the content of John's Gospel. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang nói về phần nội dung của sách Phúc âm này. And let's begin with a discussion of its structure. Và phần này bắt đầu bằng việc bàn luận về cấu trúc của sách. Scholars have traditionally proposed a relatively simple for the structure of John. Các học giả về truyền thống đã đưa ra một cái cấu trúc hay là một cái dàn ý tương đối đơn giản đối với lại sách Phúc âm Giăng. The outline of George Beasley Murray is typical. Và một cái dàn ý điển hình là dàn ý của Beasley Murray. The first section is the prologue, and that's chapter 1, verses 1 through 18. Phần mở đầu đó là phần lời giới thiệu trong chương 1 từ câu 1 đến câu 18. The second treats the public ministry of Jesus.
Phần thứ hai nói về chức vụ công khai của Chúa Giêsu. And it covers chapter 1, verse 19 through chapter 12, verse 50. Từ chương 1 câu 19 đến chương 12 câu 50. The third section covers the passion and resurrection of Jesus. Phần thứ ba đề cập đến sự thương khó và sự phục sinh của Chúa Giêsu. And it covers chapter 13, verse 1 through chapter 20, verse 31. Từ chương 13 câu 1 đến chương 20 câu 31. And the final section is considered to be an epilogue, and it describes the mission of the church and its chief apostles. Và phần cuối cùng là lời kết, và nó mô tả cái sứ mệnh của hội thánh và các sứ đồ chủ yếu, sứ đồ cốt cán của hội thánh. And it covers all of chapter 21. Và toàn chương 21 từ câu 1 đến câu 25 đó là đề cập đến vấn đề đó. Recently, Craig Keener has proposed a more elaborate outline of the fourth gospel. Gần đây thì một học giả tên là Craig Keener có đưa ra một cái dàn ý chi tiết hơn. Like Beasley Murray and other scholars before him, Keener sees the first section as being the prologue, chapter 1, verse 1 through 18. Cũng giống như những người trước ông, Craig Keener coi cái phần trong chương 1 từ câu 1 đến câu 18 vẫn là phần mở đầu, lời giới thiệu. The second section he entitles as Witness in Judea, Samaria, and Galilee. Phần thứ hai ông đặt tiêu đề là lời chứng ở tại Jude, tại Samari và Galilee. And it covers chapter 1, verse 19 through chapter 6, verse 71. Câu 19 đến chương 6 câu 71. The next section, Professor Keener entitles Tabernacles and Hanukkah. Vâng, và cái phần tiếp theo thì giáo sư Keener đặt tựa đề là đền tạm và lễ Hanukkah. And he does so in reference to the two Jewish feasts. Và hay là lễ đền tạm và lễ Hanukkah. Và ông nói điều này để ám chỉ đến hai cái kỳ lễ của người Do Thái. And this covers chapter 7, verse 1 through chapter 10, verse 42. Chương 7 câu 1 cho đến chương 10 câu 42 được ông xếp vào phần này. He entitles the next section Introducing the Passion. Ông đặt tựa đề của phần kế tiếp là giới thiệu về sự thương khó. And that covers chapter 11, verse 1 through chapter 12, verse 50. Từ chương 11 câu 1 đến chương 12 câu 50. The next section he entitles Farewell Discourse. Phần tiếp theo ông đặt tựa đề là bài nói chuyện tạm biệt, những lời nói tạm biệt. And and that section covers chapter 13, verse 1 through chapter 17, verse 26. Chương 13 câu 1 cho đến chương 17 câu 26. The next section he entitles The Passion and Resurrection. Và phần tiếp theo ông đặt tựa đề là sự thương khó và phục sinh. And it covers chapter 18, verse 1 through chapter 20, verse 31. Chương 18 câu 1 cho đến chương 20 câu 31. And then, of course, the final chapter he entitles The Epilogue. Và tất nhiên cái phần tiếp theo là phần lời kết trong chương 21. Now, you know, I've told you with all of these outlines that, that these are tools that you use to help you and that help you understand the gospel, and that there's nothing sort of inerrant about these outlines. Như tôi đã nói với các bạn về cái phần đưa ra những cái cấu trúc hay là những cái dàn ý này, đó là nó là những cái công cụ để giúp đỡ cho các bạn hiểu về cái sách đó tốt hơn thôi, chứ còn nó không có cái gì đó là cái gọi là phải là tuyệt đối đúng ở trong tất cả những cái dàn ý này. And these outlines of John are a perfect example. Trong cái dàn ý của sách Răng chẳng hạn, Professor Keener and Professor Beasley Murray are both really, really wonderful John scholars. Chúng ta thấy rằng cả giáo sư Keener lẫn giáo sư Murray đều là những cái giáo sư rất là giỏi về sách Phúc Âm Răng.
and yet they don't agree on how the gospel should be outlined, how it is actually structured. Mặc dù vậy thì chúng ta thấy rằng hai ông này cũng đâu có đồng thuận với nhau về việc là cái sách này có cái dàn ý như thế nào, có cấu trúc ra sao. All right, let's turn our attention to a brief discussion of the distinguishing features of John's Gospel. Vâng, còn bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang phần bàn luận một cách ngắn gọn về những cái nét đặc trưng của sách Phúc Âm Giăng. The first feature I want to talk about is that John uses simple but effective Greek. Điều thứ nhất trong cái nét đặc trưng của sách Phúc Âm Giăng mà chúng ta có thể nói tới đó là Giăng sử dụng cái tiếng Hy Lạp đơn giản nhưng mà hiệu quả. He doesn't use a lot of exotic vocabulary or complex grammar, but what he does write makes sense, it's clear, and it effectively communicates what he's trying to say. Ông không sử dụng từ vựng thật là phong phú hay ngữ pháp thật là phức tạp rối rắm, nhưng mà ông đã thực sự rất là hiệu quả để truyền đạt cái ý của mình. The second distinguishing characteristic is that much like the Gospel of Matthew, the Gospel of John has large blocks of teaching. Cái nét đặc trưng thứ hai của sách Phúc Âm Giăng đó là sách này cũng có chứa, giống như Matthew, có chứa những cái phần về dạy dỗ của Chúa, phần rất là lớn về sự dạy dỗ của Chúa. And John tends to structure his gospel in this way. Và Giăng có vẻ như hay sắp xếp cái sách Phúc Âm của ông theo cái cách như sau. He will recount an event, sometimes a miracle. Yeah. Tức là thứ nhất là ông nêu ra cái sự kiện, đôi khi là một phép lạ. And then there will be some teaching that follows whatever the event was. Yeah. Sau đó là cái phần dạy dỗ sau cái sự kiện đó. And then, especially early in the gospel, there may be some editorial comment that follows the teaching. Và sau phần dạy dỗ đó, ngay từ cái phần đầu của sách Phúc Âm này, chúng ta đã thấy là có những cái lời bình luận của người biên soạn về cái sự dạy dỗ hoặc là cái sự kiện trước đó. The third distinctive of John's Gospel is that there are a limited number of miracles. Cái nét đặc trưng thứ ba của sách Phúc Âm Giăng đó là cái số lượng phép lạ có giới hạn. Most people find 7 of these in during Jesus's public ministry. Đa số nhìn thấy là có 7 phép lạ được kể ra ở trong sách Phúc Âm Giăng khi mà Chúa Giêsu thi hành chức vụ công khai. Notice John doesn't call them miracles or acts of power or anything like that. He calls them signs. Nhưng mà Giăng không gọi đây là phép lạ hay là quyền năng hoạt động, mà ông lại gọi chúng là những cái dấu kỳ, những cái dấu. The fourth distinctive is, and we've already talked about this, is the editorial comments. Và cái đặc điểm đặc trưng thứ tư đó là những cái lời bình luận của người biên soạn. One example can be seen in John chapter 3 verses 16 through 21. Một ví dụ có thể thấy ở trong sách Phúc Âm Giăng chương 3 câu 16 đến câu 21. Here the writer of John explains to his readers what Jesus was trying to get Nicodemus to understand. Ở đây chúng ta thấy là tác giả đã giải thích cho độc giả của mình về cái điều mà Chúa Giêsu đang muốn Nicodem hiểu. And then our final distinctive is that John's Gospel places less emphasis on Jesus' Galilean ministry and more emphasis on his ministry in Jerusalem. Và cái nét đặc trưng cuối cùng đó là Phúc Âm theo Giăng ít nhấn mạnh về chức vụ của Chúa Giêsu ở tại Galilee, mà nhấn nhiều hơn về chức vụ của Chúa Giêsu ở tại Jerusalem. Now let's turn our attention to some of the key texts in John's Gospel. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến cái phần khảo sát một số những cái đoạn kinh thánh then chốt của sách Phúc Âm Giăng.
The first of these is John's prologue, Phần thứ nhất đó là cái phần lời giới thiệu của Giăng, and that covers chapter 1, verses 1 through 18. và cái đó là phần trong chương 1 từ câu 1 đến câu 18. The prologue to John's Gospel, much like the prologue to Mark and the birth narratives of Matthew and Luke, serves a vital role in the structure and message of the Gospel of John. Phần giới thiệu của Giăng cũng giống như là cái phần giới thiệu của Mark, hoặc là cái câu chuyện về sự sinh ra của Chúa ở trong Matthew và Luca. Nó là nó đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong cái cấu trúc cũng như là trong cái sứ điệp của sách Phúc Âm. It introduces the main character of the story, which is Jesus, of course, and it tells the reader exactly what John wants to say about him. Và cái phần giới thiệu này giới thiệu cho độc giả nhân vật chính của câu chuyện, tất nhiên ở đây là Chúa Giêsu. Và cái phần giới thiệu này cũng nói cho độc giả biết chính xác cái điều mà Giăng muốn nói về Ngài, về cái nhân vật chính đó. For many years, scholars such as Rudolf Bultmann thought that the most appropriate external context for this section of John's Gospel was in the literature of Greek philosophy and religion. Trong nhiều năm, những học giả chẳng hạn như là Rudolf Bultmann đã cho rằng là cái văn cảnh bên ngoài hay là ngoại văn mà thích hợp nhất cho phần này của sách Phúc Âm Giăng chính là văn học của triết học Hy Lạp, và triết học tôn giáo Hy Lạp. More recent studies have shown that this is simply not the case. Nhưng mà những nghiên cứu gần đây cho thấy rằng là không phải như thế. Đơn giản là không phải như thế. It is true that the Greek philosopher Plato used language similar to that found in John's prologue. Đúng là triết gia Hy Lạp Plato sử dụng cái ngôn ngữ giống như là cái ngôn ngữ được sử dụng ở trong phần lời giới thiệu của Giăng. And it is also true that certain religions influenced by Plato also used this language. Và cũng đúng là có những tôn giáo nhất định được ảnh hưởng bởi Plato, bởi triết gia Plato đó, cũng sử dụng cái ngôn ngữ này. Nevertheless, John's reflections on Jesus are rooted in Israel's wisdom tradition. Mặc dù vậy, những cái suy tưởng của Giăng về Chúa Giêsu lại đâm rễ trong truyền thống khôn ngoan Israel. Documents in the Old Testament, as well as other Jewish writings, regularly personify wisdom. Các cái tài liệu hay là các sách ở trong Cựu Ước cũng như là các cái tác phẩm Do Thái khác thường xuyên nhân cách hóa sự khôn ngoan. And they speak of this personified wisdom as God's faithful companion throughout the ages. Và họ nói về sự khôn ngoan được nhân cách hóa này như là một cái người đồng hành trung thành của Đức Chúa Trời trải qua các thời đại, trải qua các thế kỷ. And we should recall that this wisdom, this personified wisdom, emanates from God Himself. Và chúng ta can you repeat that sentence? This personified wisdom is pictured as emanating, as coming from God Himself. Và chúng ta phải nói rằng cái sự khôn ngoan được nhân cách hóa này là xuất phát ra từ chính Đức Chúa Trời. Now John structures his prologue in a very interesting way. Và Giăng lập cấu trúc cái phần lời giới thiệu của mình trong một cách rất là thú vị. He begins by discussing Jesus directly in verses 1 through 5. Ông bắt đầu bằng việc nói về Chúa Giêsu một cách trực tiếp từ câu 1 đến câu 5. Then in verses 6 through 7, he seems to switch topics by bringing up John the Baptizer.
Và sau đó trong câu 6 và câu 7 thì ông có vẻ như chuyển đề tài bằng cách là đưa Giăng Baptist ra. But this really isn't a change in subject. Nhưng thực ra đây không phải là một sự thay đổi đề tài. For the author of the fourth gospel simply uses John the Baptizer as a medium to continue his discussion of Jesus. Bởi vì tác giả của sách phúc âm thứ tư đơn giản chỉ đang sử dụng Giăng Baptist như là một cái phương tiện để tiếp tục cái cuộc bàn luận của mình về Chúa Giêsu. Then in verses 8 through 14, John returns to a direct discourse about Jesus. And then in verse 15, he returns to his discussion of John the Baptizer. Và sau đó từ câu 8 đến câu 14, Giăng trở lại với cái sự bàn luận trình bày trực tiếp về Chúa Giêsu. Và rồi trong câu 15 ông lại quay trở lại cái sự bàn luận về Giăng Baptist. The prologue closes with another direct discourse about Jesus in verses 16 through 18. Và cái phần lời giới thiệu này được kết thúc bằng một cái phần trình bày trực tiếp khác về Chúa Giêsu từ câu 16 đến câu 18. The prologue's connection with the Old Testament is made explicit in the Gospel's very first verse. Và cái sự kết nối của cái phần lời giới thiệu này với Cựu Ước đã được nêu ra rất rõ ràng ngay trong câu đầu tiên của sách phúc âm này. John's Gospel begins by quoting Genesis 1:1, in the beginning. Phúc âm Giăng bắt đầu bằng việc trích dẫn Sáng Thế Ký chương 1 câu 1, ban đầu. As we have already noted, designating Jesus as the Word connected him with God's wisdom. Như chúng ta đã để ý, cái việc nói về Chúa Giêsu như là ngôi lời thì kết nối Ngài với lại sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời. And in Israel's wisdom tradition, it was wisdom that aided God or was God's means or method for creating the world. Và trong văn chương Do Thái đó, thì chính sự khôn ngoan là người được nhân cách hóa là ở cùng là sự hỗ trợ cho Đức Chúa Trời để tạo nên thế giới. It's also interesting, remember, that in Genesis chapter 1, God created by speaking. Và một điều rất thú vị nữa mà chúng ta cần phải nhớ, đó là trong Sáng Thế Ký chương 1 thì Đức Chúa Trời là đấng tạo dựng bằng cách phán, bằng cách nói. So John is explicit here that the Word was with God and was God. Và như vậy, Giăng đang nói rất rõ ràng ở đây Giăng nói rất là rõ ràng rằng ngôi lời ở với Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. John repeats these ideas in verse 2, and then, so as to ensure that there is absolutely no doubt about what he is trying to say, he emphasizes the word's role in creation in verse 3. Giăng nhắc lại những cái ý tưởng này ở trong câu 2. Và sau đó, dường như là để đảm bảo một cách thật là tuyệt đối chắc chắn là không có nghi ngờ gì về cái điều ông đang nói, thì ông đã nhấn mạnh cái vai trò của ngôi lời trong cái công cuộc sáng tạo ở trong câu 3. Making the world is something that only God does. Làm nên thế giới là một cái điều gì đó mà chỉ có Đức Chúa Trời mới có thể làm được. We see this in Genesis chapters 1 and 2 and in numerous psalms. Chúng ta nhìn thấy điều đó ở trong Sáng Thế Ký chương 1, chương 2 và trong rất là nhiều các thi thiên khác. But we also see it in the questions that God addresses to Job in Job chapters 38 through 41. Nhưng chúng ta cũng nhìn thấy điều đó trong những cái câu hỏi mà Đức Chúa Trời đã đặt ra cho Job ở trong sách Job chương 38 đến chương 41. Not only can no human
take credit for creation, but no human can even claim to understand it. Không những là không con người nào có thể nhận về mình cái khả năng tạo dựng, nhưng đồng thời cũng không con người nào có thể tuyên bố rằng mình hiểu điều đó, hiểu sự tạo dựng hay sự sáng thế đó. And yet, according to John chapter 1, verse 3, the Word is the means through which creation was accomplished. Mặc dù vậy, trong Giăng chương 1 câu 3 thì ngôi lời chính là phương tiện mà qua đó công cuộc sáng tạo được hoàn thành. Verses 4 through 5 turn our attention to what the Word did in the ancient. Let's see. Excuse me. Hold on. Let me start that over again. Verses 4 through 5 turn our attention from what the Word did in the ancient past, that is creation, to his mission on earth. Và câu 4, câu 5 thì xoay cái sự chú ý của chúng ta từ cái điều là ngôi lời đã làm ở trong quá khứ xưa kia trong cái công cuộc sáng tạo đó. Thì bây giờ cái câu 4, câu 5 hướng sự chú ý của chúng ta đến cái sứ mệnh của Ngài ở trên đất. As such, he is now, he receives a new title. Excuse me. As such, he receives a new title. He is now the light. Và như vậy bây giờ Ngài nhận được một cái tên gọi mới, một cái tước hiệu mới. Bây giờ Ngài là sự sáng. The light contains within himself life, which should not surprise us, since he created all life. Sự sáng này chứa trong mình sự sống. Và cái điều đó không phải khiến chúng ta ngạc nhiên, bởi vì chính Ngài đã tạo nên mọi sự sống. John makes one more point here. This light is not and will not be accepted by all. Ở tại đây Giăng nói thêm một điểm nữa, đó là sự sáng ấy không phải được tất cả mọi người tiếp nhận. Indeed, there is darkness in the world, and it had no interest in accepting the light. Trên thực tế, có sự tối tăm trong thế gian, và thế gian không hề quan tâm đến việc tiếp nhận sự sáng. Verses 6 through 7 present John the Baptizer as a witness to the light. Câu 6 và câu 7 trình bày về Giăng Báp-tít như là một nhân chứng của sự sáng. And John's purpose was that everyone would believe in the light. Nhân chứng cho sự sáng. Và mục đích của Giăng là để cho tất cả mọi người đều sẽ tin vào sự sáng. Verses 8 through 14 expand on topics already discussed. Từ câu 8 đến câu 14 mở rộng những đề tài đã được bàn luận. And these verses also move the discussion forward in at least three ways. Và những câu này đẩy cái sự bàn luận này tiến về phía trước trong ít nhất là 3 cách. First, they explain why the light came into the world. Thứ nhất, chúng giải thích vì sao sự sáng đã vào thế gian. He came so that those who believe in him would become children of God. Ngài đến để cho những ai tin vào Ngài sẽ trở thành con cái của Đức Chúa Trời. These children did not come as a result of natural processes. Những con cái ấy không phải được sinh ra bởi kết quả của những quá trình tự nhiên. They are the result of God's saving activity. Họ là kết quả của hoạt động cứu chuộc của Đức Chúa Trời. And their relationships with God and with one another do not have anything to do with their ethnicity. Và mối quan hệ của họ với Đức Chúa Trời và với nhau không có bất cứ liên hệ gì, không có bất cứ sự phụ thuộc gì vào sắc tộc của họ. Second,
John is explicit that the light was a real human being. Điểm thứ hai, Răng nói rõ ràng rằng sự sáng là một con người thật sự. And he uses language reminiscent of Israel's history to do it. Và ông đã sử dụng cái ngôn ngữ reminiscent, cái từ này It makes you think of Israel's history. He uses language that would make one think of Israel's history. Ông đã sử dụng cái ngôn ngữ gọi lại lịch sử của Israel để làm điều đó, để mình nói rằng là sự sáng này là một con người thật đó. The word often translated dwell actually means to pitch one's tent. Yeah. Cái từ mà thường được sử dụng là ở với, theo nghĩa đen là đóng trại. In ancient times, the Israelites were shepherds. Chúng ta biết vào thời cổ xưa thì những người Israel là những người làm nghề chăn, du mục. They moved from place to place, living in tents. Và vì vậy cho nên họ di cư từ chỗ này sang chỗ khác và sống trong các lều trại. After the Exodus from Egypt, God's presence, along with the stone tablets of the covenant, resided in a tent. Sau khi ra khỏi xứ Ai Cập thì sự hiện diện của Đức Chúa Trời cùng với những bảng đá của giao ước thì đã ở trong một cái trại. The light became human and he lived among the people. Và như vậy, sự sáng đã trở thành con người và Ngài sống giữa con người. Not really the elites who lived in comfortable palaces, but among the great mass of humanity that made up the nation of Israel. Không phải giữa giới thượng lưu là những người sống ở những cung điện, mà là ở giữa đại đa số quần chúng tạo thành dân tộc Israel. Third, the light is given a new title. He is God's son. Điểm thứ ba, sự sáng bây giờ được nhận một cái tước hiệu mới. Ngài là con của Đức Chúa Trời. The son is unique in terms of his relationship with God. There is no one like him. Và con trai này là rất độc đáo trong cái khía cạnh mối quan hệ với Đức Chúa Trời. Không có ai giống như Ngài. He shares in the glory of God, a glory which God said he would never share with anyone in Isaiah 42:8. Ngài chia sẻ sự vinh quang với sự vinh hiển của Đức Chúa Trời, là sự vinh hiển mà Đức Chúa Trời đã nói rằng Ngài sẽ không chia sẻ với bất cứ ai. Trong Ê-sai chương 42 câu 8 nói điều đó. Like the Father, the Son is characterized by grace and truth. Và giống như Cha, con trai có cái nét đặc trưng, được đặc trưng bằng ân điển và lẽ thật. All of these themes continue to be developed in verses 15 through 18. Và tất cả những cái chủ đề này còn tiếp tục được phát triển trong các câu 15 đến câu số 18. Now let's turn to our attention to a series of events narrated in John chapter 3, verse 1 through chapter 4, verse 47. I'm sorry, one center cannot hear, so I would like to check something. Okay, all right. Hội An nghe được chưa? Hội An nghe được chưa? Hội An. Các trung tâm khác có nghe được không ạ? Ở chỗ mục sư Giàu nghe được không ạ? Nghe tốt lắm. Hội An nghe được chưa? Baptist Sài Gòn mới nghe rõ bình thường ạ. Dạ vâng, nhưng mà bây giờ Hội An báo tin là không nghe được. Hội An có thể hoặc có khi phải ra vào lại xem sao nhỉ? Chúng tôi nghe được. Hội An nghe được chưa?
Vẫn chưa nghe được. Ở các trung tâm khác đều nghe được Hội An à? Cho nên Hội An có thể phải ra ngoài vào lại thử xem. Pháp có cao kiến giúp không? Ở Hội An chưa nghe được này. Vẫn chưa nghe được. Có khi đề nghị anh em ra rồi vào lại có khi là được đó. Căn đấy rồi để tôi đề thêm lại. Con đấy được cứ đi nói rồi anh em. Hay cũng sắp đến giờ nghỉ đấy, bảo giáo sư cho nghỉ sớm 5 phút thì vào sớm 5 phút thì học tiết sau. Yeah. Dr. Berry, or may we have break here 5 minutes earlier so that we can continue and you can have time to fix up this technical problem. Okay, why don't we do that? Let's take a break and while y'all work on the technical issues. Yeah, thank you. Vâng, thế thì chúng ta nghỉ giải lao 10 phút trong khi xử lý vấn đề kỹ thuật của Hội An.